mẹ đang trả lời điện thoại. Con chào mẹ. Chào con, Đèo về rồi nhé. Sao thế, có chuyện gì đấy? Mặt cứ xịt ra thế kia. Đùa, mẹ đã mẹ thì chớ. Nhìn mặt con mẹ thấy chán rồi đấy. Thế có chuyện gì? Hôm nay thầy xuống mắng con. Đơn hàng. Sao mắng? Mẹ có nghe đâu đấy? Mẹ đang nghe đây. Giờ mẹ đang nghe nhưng mẹ đang có một đơn hàng nó rất là quan trọng đây này. Có một khách hàng mà có phản nàn là mẹ phải giải quyết đây. Thế thôi, con chẳng cả đâu. Nào, mẹ đang nghe đây. Mẹ đã nói với con rồi, tay mẹ làm đến tai mẹ vẫn nghe được con mà. Còn mỗi hai mẹ con mình ở đây, có ai đâu, con nói đi. Thì hôm nay chúng tôi thể dục đi. Thầy dục mắng con trước cả lớp. Làm gì mà thầy lại mắng? Thì lúc thầy đang hướng dẫn kỹ thuật đi, thầy bảo các bạn là cả lớp giơ chân phải lên. Thì con tưởng là chân thuận, thì con giơ chân trái. Bây giờ thầy mắng con. Ôi cái đứa này sao học một viên thế nhỉ? Đang làm mất cả một hệ thống thầy này. Trên thôi này đi ra đấy. Con chả nói chuyện với mẹ đấy. Con với trẻ gái chả hiểu cho mình gì cả. Phân cảnh tại gia đình Minh, tại phòng khách của gia đình sau khi con đã trở về nhà từ trường. Con chào bố. Chào con đi học về rồi đấy à? Sao hôm nay trên mặt con buồn thế? Bố ơi, con có chuyện quan trọng phải nói với bố. Con nói đi, bố nghe đây. Hôm nay con làm sai một bài tập ở trên trường và cô giáo đã phạt con. Đã thấy các bạn còn cười chê bai con. Vậy à? Chắc con buồn lắm thì Con đang cố gắng nhưng con thấy bài tập này rất khó và con không hiểu. Con đã làm mà con đã làm sai và bị cô giáo yêu cầu trách phạt. bố biết con đã có cố gắng. Vâng, chiều con sẽ xem lại bài. Anh con vẫn cảm thấy buồn vì bị phạt và tức khi các bạn không tôn trọng con. Được rồi, con vào lấy cho bố bọc muối và bọc xịt tiền. Dạ vâng ạ. Dạ đây bố ạ. Nói cho bố. Bây giờ bố có một chén muối. Bố sẽ hòa cho một chén nước. Con tự xuống một đó một tí. Nóng lắm. Bố, làm sao mà uống được cốc nước này chứ? Nếu bây giờ con uống nước này, con cũng hòa cả một cái nước con. Con thử xem có hòa hay không? Chắc là uống được bố ạ. Vì có thìa muối mà có nước to ấy. Uống được bố ạ. Chứ không thì cốc được đấy. Nặng lắm, con không uống được. Thế bây giờ con thử nước này mà bố hòa cả một dòng sông lớn thì cho con nước sông có bị gì? Chắc nước sông sẽ không có cái gì đâu bố ạ. Thế cho con cần bao nhiêu muối để nước sông có bị mặn? Chắc cả tấn muối đổ xuống sông cũng không thể làm cho nước sông có bị mặn đâu bố ạ. Đúng vậy, con có thể bị thầy mắng, bạn bè người trên, anh em phản nàn. Thậm chí sau này khi ra cuộc đời, người ta có thể nhắm vào đúng mũi vào mặt con. Cái chuyện đó là bình thường. Quan trọng nhất là con chọn cách nào. Con lựa chọn trái tim con mở rộng chừng nào. Nếu con chọn trái tim mình như trái đất này thì con sẽ cảm thấy cuộc đời mình mặn chát. Nếu con chọn trái tim mình như mình biết nhiên thì khi người ta nhặt gói nước muối vào, con vẫn có thể bị mặn. Nhưng nếu con chọn trái tim mình như con sông kia hay giọng la cả đại dương thì người ta mà ném hoa nước muối vào, con vẫn có thể nhận được biết điều tốt đẹp.
bố luôn là người động viên và làm mẹ con. Bố luôn ở đây để ủng hộ và đồng hành cùng con cố gắng lên. Con yêu bố nhất. Phân cảnh giờ sinh hoạt lớp. Cô chào em, mời em ngồi xuống. Cuối tuần này có buổi học Huy, cô gửi em giấy mời em bảo bố mẹ tham dự đầy đủ nhé. Như em đã biết, bố mẹ của chúng ta luôn bận rộn đi làm, lo kinh tế cho gia đình và chỉ có các con có cuộc sống tốt đẹp hơn. Vì thế mà bố mẹ chưa có nhiều thời gian cho các em hoặc chưa hiểu các em, nhưng các em đừng giận bố mẹ nhé. Đây là năm học rất quan trọng, là năm học cuối cấp, các em sẽ gặp rất nhiều khó khăn và áp lực, cần thầy cô và bố mẹ chia sẻ. Có những điều em muốn nói với bố mẹ nhưng lại khó nói trực tiếp, thì hôm nay các em hãy ghi lại điều con muốn nói với bố mẹ. Cô sẽ là bố ông yêu thương để kết nối em với bố mẹ. Cô sẽ gửi em giấy gọi của phụ huynh. Bố này thích thương. Gửi bố mẹ của con buồn lắm. Bố mẹ chẳng bao giờ nghe con nói. Con thấy lúc nào bố mẹ cũng cầm cái điện thoại trên tay. Công việc với bố mẹ lúc nào cũng quan trọng, còn con thì không. 11 năm con làm con của bố mẹ, nhưng hình như chưa một lần bố mẹ lắng nghe con nói. Thậm chí con chưa nói hết câu, bố mẹ đã la mắng con. Từ đó con đã không còn muốn nói chuyện với bố mẹ nữa. Mỗi lần đi học về con lấy cớ nhiều bài để lên phòng vì con không muốn chạm mặt bố mẹ. Con không muốn được học giỏi để bố mẹ hài lòng, hãnh diện, nhưng con thấy khó lắm. 9 năm học, bố chưa bao giờ đi học phụ huynh cho con tủi thân lắm. Cả lớp mình luôn nha. Cô chào các em, mời các em nghỉ. Tại buổi họp phụ huynh, Kính thưa các bậc phụ huynh, buổi họp phụ huynh ngày hôm nay, các bậc phụ huynh chúng ta sẽ được tham gia trải nghiệm hoạt động để xem chúng ta đã hiểu con như thế nào bằng cách trả lời các câu hỏi được ghi trong phiếu mà các con đã chuẩn bị trước cho bố mẹ. Trong phiếu gồm 5 câu hỏi, các bậc phụ huynh sẽ trả lời trong thời gian 5 phút. Mời các bậc phụ huynh điền phiếu ở dưới căn bản ạ. Kính thưa các bậc phụ huynh, mỗi người là cha, là mẹ đều mong muốn con cái của mình chăm ngoan học giỏi, lớn lên trở thành người có ích cho xã hội. Nhưng chúng ta có hiểu trên con đường đó, các con rất là sự đồng hành, chia sẻ và thấu hiểu của bố mẹ. Qua hoạt động vừa rồi, tôi đã thấy các bậc phụ huynh đã rất xúc động khi đọc lá thư con viết cho mình. Vậy sau đây xin mời các bậc phụ huynh chia sẻ cảm xúc của mình. Tôi thấy có một bậc phụ huynh đã rất xúc động khi đọc lá thư con viết cho mình. Mời chị chia sẻ cảm xúc của mình ạ. Kính thưa là chủ nhiệm, kính thưa các bậc phụ huynh, thật lòng mà nói thì hôm nay tôi không bị nghĩ hoặc vì nghĩ rằng đi chỉ nghe thông báo được tiền, nhưng vì con này để quá đã thuyết phục tôi đến với buổi họp của ngày hôm nay. Khi đến lớp, tôi hoàn toàn bất ngờ với nội dung của buổi họp, bất ngờ với lá thư con gửi cho mình. Tôi chưa bao giờ nghĩ con mình lại có những suy nghĩ như vậy. Tôi cứ nghĩ rằng mình cứ cố gắng kiếm thật nhiều tiền để chúng có thể đủ cho con này được. Và tôi nhận ra điều đó không phải là quan trọng nhất, mà quan trọng nhất là sự lắng nghe, thấu hiểu. Cảm ơn những chia sẻ rất xúc động của chị. Vậy còn phụ huynh nào chia sẻ được không ạ? Mời anh ạ. Cảm ơn cô giáo của buổi họp phụ huynh hôm nay. Nhưng mà khi đi họp là chỉ để áp dụng hoạt động chung của nhà trường, nhưng hôm nay thật sự tôi rất xúc động. Bác giải thích vừa rồi, tôi thấy đã hiểu con hơn. Đáp án của tôi có 4 trên 5 câu trả lời được rồi với câu trả lời của con. Khi ở nhà, tôi cũng được đồng hành của con và thấy con khá là vui vẻ, cởi mở, chia sẻ các con vướng mắc. Tôi hy vọng rằng các bậc phụ huynh nên sắp xếp công việc
dành thời gian giúp con cái hỗ trợ. Cảm ơn những chia sẻ của anh. Vừa rồi chúng ta đã được nghe chia sẻ của các bậc phụ huynh về sự sống của con của mình. Qua buổi hôm nay, tôi hy vọng các bậc phụ huynh chúng ta sẽ dành nhiều thời gian hơn để thấu hiểu và lắng nghe các con. Tôi rất cảm ơn các bậc phụ huynh đã bớt chút thời gian tham dự buổi hôm nay. Tôi xin chân thành cảm ơn. Phát cảnh một buổi tối cuối tuần. Ông này, hôm trước đi học phụ huynh, con có gửi cho con một lá thư. Ông nói, tôi thấy chúng ta có mẹ mẹ kiếm tiền mà chưa dành nhiều thời gian cho con, chưa quan tâm đến suy nghĩ và cảm xúc của nó. Tôi cũng không nghĩ là cái thư như này ấy. Chắc là chúng ta nên nói chuyện lại với con ạ. An ơi! Dạ! Ra đây để bảo. Ngồi xuống đi. Bố mẹ xin lỗi con, trong thời gian qua thì bố mẹ đang quá bận rộn với công việc và chưa dành nhiều thời gian cho con. Chưa lắng nghe những điều con nói nên đã tạo ra khoảng cách giữa bố mẹ và con. Từ nay bố mẹ sẽ dành thời gian để lắng nghe, chia sẻ cùng con nhiều hơn. Con cảm ơn bố mẹ và cũng xin lỗi bố mẹ. Thời gian qua bố mẹ đã tất cả lo toan cho gia đình, lo cho con ăn học. Vậy mà đôi khi con vẫn cãi lại bố mẹ, không nghe lời bố mẹ làm cho bố mẹ phải buồn. Con hứa con sẽ học giỏi, chăm ngoan và giúp đỡ bố mẹ tốt hơn ạ. Thôi, không nói chuyện này nữa. Tôi có ý kiến là lát nữa ăn cơm xong cả nhà mình cùng sang nhà và chơi nhé.